Chào các bạn, trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tách lời khỏi một bài hát hoặc cách xóa nhạc nền để lấy lời bài hát bằng cách dùng CapCut PC. Đầu tiên thì các bạn tiến hành mở CapCut PC lên, sau đó các bạn nhập bài hát mà các bạn muốn xử lý vào. Ở đây thì mình đang có sẵn một cái đoạn nhạc được tạo ra bởi trí tuệ nhân tạo và bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách xóa bỏ nhạc nền để giữ lại lời bài hát. Các bạn kéo bài hát xuống dưới thanh timeline, sau đó chúng ta sẽ được một bài hát như thế này. Bây giờ các bạn cùng nghe qua bài hát này nhé. Đập vỡ cây đàn, giận đời đập vỡ cây đàn. Người ơi, tình ơi, đập vỡ cây đàn, giận đời. Rồi, bây giờ mình sẽ xóa nhạc nền để giữ lại lời bài hát. Thì các bạn thực hiện như sau, các bạn bấm chuột phải vào bài hát và mục tách lời, sau đó là các bạn sẽ chọn là giữ lời. Rồi sau khi chương trình thực hiện xong, các bạn cùng nghe nhé. Giận đời chưa như vàng, buồn ơi làm sao để nguôi. Sau khi các bạn bỏ nhạc nền thì chỉ còn là giữ lời bài hát, thì tất cả những cái âm thanh hoặc là những cái tiếng nhạc đều bị xóa hết. Rồi, bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách xóa bỏ lời bài hát để giữ lại nhạc nền. Thì thay vì như hồi nãy chúng ta bấm chuột phải chọn tách lời, ở đây chúng ta sẽ tiến hành bỏ lời. Và bây giờ các bạn cùng nghe nhé. Đó, như vậy là lời bài hát đã bị xóa đi. Thì hy vọng với thủ thuật nhỏ này sẽ giúp ích cho các bạn. Hãy bấm đăng ký để xem thêm nhiều thủ thuật hay về CapCut PC. Chào tạm biệt.